Phúc Bảo muốn chơi trội, đưa ra ý định muốn nhảy lớp. Trình Vượng thúc nhân cơ hội tham gia. Kết quả là Phúc Bảo bị vả mặt đau đớn. Về đến nhà, Phúc Bảo dựa vào ký ức kiếp trước, muốn độc chiếm thành quả, nên đã âm thầm lên kế hoạch phân ra. Được rồi bà nó à, đưa tiền cho thằng cả đi, để nó hôm nay đưa mấy đứa nhỏ đến trường luôn. Cơm trong nhà còn chẳng có mà ăn. Con đòi cho chúng nó đi học. Có vài người ấy mà, đi cũng chỉ tổ tốn tiền. Thà cứ ở lì trong nhà cho xong, để sau này tìm một nhà chồng tốt. Bây giờ nếu có ai không muốn đi thì có thể mau chóng nói ra. Phụ nữ chúng ta tìm được nhà chồng tốt là quan trọng hơn tất cả. Chị Phúc Bảo, chị nghe thấy chưa? Bà nói tìm nhà chồng là quan trọng nhất đấy. Hay là chị đừng đến trường nữa, để bà nội mau tìm cho chị một nhà chồng thật tốt. Được rồi, thằng cả, con mau dẫn tụi nó đi đăng ký đi, đừng để muộn giờ. Đại đội đuôi bò không có trường tiểu học, bọn trẻ phải đi bộ 1 tiếng rưỡi đến đại đội sản xuất bên cạnh. Thở hồng hộc, mệt chết con rồi, con không chịu nổi nữa, chân sắp gãy rồi. Lát nữa vào trong, các con phải thật ngoan ngoãn nghe lời. Thầy câu hỏi gì thì trả lời này. Tuyệt đối đừng có nghịch ngợm phá phách, nếu không trường người ta không nhận đâu. Các con sẽ không được đi học nữa đấy. Nhà ông cả 4 đứa đều muốn đi học, đúng không? Dạ, mấy đứa này đều đi học ạ. Mấy đứa nhỏ nhà ông tuổi tác không giống nhau. Tất cả đều học lớp 1 hết sao? Thưa thầy, nội dung lớp 1 con đều biết hết rồi. Con có thể vào thẳng lớp 2 được không ạ? Con đều biết hết rồi ư? Con tự học ở nhà à? Dạ đúng, con đều đã tự học xong ở nhà rồi. Thầy có thể tùy ý kiểm tra con. Được, vậy lát nữa thầy lấy 2 tờ đề cho con làm thử. Thưa thầy, mẹ của em là thanh niên trí thức. Em cũng đã được học rất nhiều chữ từ mẹ. Em có thể cùng tham gia kỳ thi này được không ạ? Những gì em ấy nói không sai chút nào. Khoảng thời gian này, em ấy thực sự đã theo Vương Tuệ Phương học chữ. Thơ ca chỉ cần đọc qua một lần là nhớ kỹ. Đến cả Vương Tuệ Phương cũng phải nghi ngờ bản thân có phải là người trời sinh để làm giáo viên hay không. Trường tiểu học bây giờ chỉ có 2 môn ngữ văn và toán học, cộng thêm một số trích dẫn từ sách đỏ. Thành Vong Thư làm bài rất điềm tĩnh, còn Thành Châu Bảo thì càng viết càng cuống. Cuối cùng đành điền bừa rồi nộp bài. Được rồi, để bài thi ở đây đi. Các em ra ngoài đợi trước nhé. Thưa nha, cháu theo Tiểu Thẩm học chữ từ lúc nào thế? Sao bọn ta chưa từng nghe nói qua nhỉ? Hơn nữa sao cháu không gọi bọn ta học cùng? Cứ lén lút học một mình. Thật là quá ích kỷ rồi. Cháu cũng đâu có theo mẹ học chữ riêng đâu. Mấy thứ này chẳng phải nhìn qua 2 lần là biết rồi sao? Chẳng lẽ các người không phải vậy sao? Chắc là không tính là ích kỷ đâu nhỉ? Hừ. Hi hi. Ôi, thầy Dương vừa đi. Chỗ chúng ta lại thiếu người rồi. Cái này biết làm sao bây giờ đây? Thật là đau đầu quá đi. Còn làm sao được nữa? Đến mấy thôn lân cận tìm xem có thanh niên trí thức nào phù hợp không? Đến lúc đó đảm bảo họ sẽ tranh nhau vỡ đầu cho mà xem. Vẫn là cô Vương nhỏ có ý kiến hay. Đến lúc đó chúng ta cứ cho họ thi, ai điểm cao thì chọn người đó. 2 người vừa ngân nga vừa rời đi, mà hoàn toàn không biết rằng đứa trẻ nhỏ ở trong góc đã nghe, thấy hết mọi chuyện vào lòng. Thưa thầy, 2 đứa trẻ nhà tôi có thể nhảy lớp được không ạ? Thành Vong Thư có thể nhảy lớp, sau này theo học cùng lớp 2. Còn về Thành Phúc Bảo thì cứ ở lại lớp 1 học cho tốt đi, học cho chắc kiến thức cơ bản. Như vậy sau này sẽ tốt cho con bé hơn. Làm sao có thể chứ? Thành Vong Thư đỗ rồi, còn mình thì lại không. Dù cho có không muốn chấp nhận đến mức nào, kết quả cũng đã định đoạt rồi. Trên đường về nhà, Phúc Bảo suốt quãng đường đều im lặng, ánh mắt đầy oán hận.
Hận không thể nuốt chửng Thành Vong Thư cho hả giận. Giờ không thèm chấp nhặt với chị. Mình còn có việc quan trọng hơn. Cô nhớ lại trong nguyên tắc. 1 tháng sau trường học sẽ công khai tuyển giáo viên. Chỉ tiêu đó cuối cùng bị một nam thanh niên trí thức có quan hệ cướp mất. Từ đó dẫn đến một trận náo loạn. Nếu mẹ mình có thể làm giáo viên thì nhà mình sẽ có hy vọng rồi. Sẵn tiện còn có thể thúc giục bố không đi nữa. Bố đi hết nổi rồi. Bố không đi nữa đâu. Phúc Bảo con có đi không? Không đi tìm mẹ đánh đòn con không? Ôi trời ơi! Phúc Bảo, cuối cùng con cũng về rồi. Mệt dã rời rồi đúng không? Mau lại đây ngồi ăn cơm đi. Thằng cả, con nói xem chuyện là thế nào? Mẹ, chuyện là thế này. Ha ha ha, con nhỏ Vong Thư nhà mình thật biết làm vẻ vang mặt mày. Có những người ấy mà, tâm cao hơn trời nhưng mạnh mỏng như giấy. Đã không có bản lĩnh còn muốn ôm đồm công việc đó. Đúng là mất mặt đến tận nhà người ta rồi. Hứ, thím hai nói cái gì vậy? Con nhỏ Vong Thư nhà tôi từ bé đã giống tôi rồi. Thông minh hết chỗ nói. Nhiều thứ chỉ cần chỉ qua là hiểu ngay. Còn con nữa. Cái thằng này cũng đòi hưởng lây cơ à? Đã không có bản lĩnh mà còn dám đòi hỏi. Giờ thì mất mặt đến tận tổ tiên rồi. Con gái, mau nói cho mẹ nghe xem nào. Sao con lại giỏi giang thế hả? Hôm nay thật sự làm bố mẹ nở mày nở mặt quá. Mẹ dạy người giỏi như thế. Không đến trường làm giáo viên thì đúng là phí phạm. Con thấy mấy thầy cô ở trường chẳng ai giỏi bằng mẹ đâu. Ôi dào, ngại quá, thôi bỏ đi. Trình độ của mẹ chỉ là mèo 3 chân thôi. Mẹ mà cũng làm giáo viên được sao? Nếu mẹ mà trở thành giáo viên, chẳng phải con có thể vênh mặt lên mà đi sao? Nhị A đi học cũng thuận tiện hơn. Với lại còn có lương hàng tháng. Là ăn lương thực nhà nước đó, sẽ không ai dám coi thường nhà mình nữa. Trường của con đang tuyển giáo viên sao? Mẹ cũng có thể đi à? Hôm nay ở nhà vệ sinh con nghe các thầy cô nói là muốn tuyển Chi Thanh. Thi cử ai điểm cao thì người đó được nhận. Thật sao? Mẹ thật sự giỏi như vậy à? Mẹ dạy mà con còn có thể nhảy lớp được. Mẹ ôn tập 1 tháng chắc chắn là sẽ ổn thôi. Tối nay mẹ sẽ bắt đầu đọc sách. 1 tháng sau phải lấy bằng đột xuất này. Góp công sức cho cái nhà này. Ba ơi, tháng tới mẹ phải ôn thi. Trọng trách trong nhà đành đặt lên vai ba vậy. Ba là trụ cột của nhà mình mà. Phải cố gắng chống đỡ đó nha. Cái gật đầu này đã định đoạt số phận lao động kiểu mẫu của ông sau này. Việc phân gia đang rất cấp bách. Không thể để đám hút máu này kéo chân chúng ta được. Ở phía bên kia, Phúc Bảo cũng đang tính toán chuyện phân gia. Trong ký ức kiếp trước, 2 ngày nữa sẽ có lãnh đạo đến thị sát. Nhưng không cẩn thận lăn xuống sườn núi bị thương nặng. Cuối cùng cô ta xuất hiện cứu người, trở thành ân nhân cứu mạng của vị lãnh đạo đó. Nhận được một cơ hội vào thành phố làm công nhân. Kiếp trước cô ta nhường lại cho đại phòng rồi đưa cho Ngu À. Nhưng giờ không phải mọi người đang coi thường tôi sao? Vậy thì cứ chống mắt lên mà nhìn tôi ăn ngon mặc đẹp đây này. Bà nội, con muốn phân gia. Con sắp có cơ hội vào thành phố làm công nhân rồi. Chỉ đưa ông bà nội và bà mẹ đi cùng thôi. Phúc Bảo, cục cưng của bà nội ơi. Con nói thật sao? Đến lúc đó, con sẽ bảo ba mẹ đưa bà và ông nội cùng vào thành phố. Con nhà chú 2 chú 3 thì cứ ở đó đi. Chuyện này để bà về thương lượng lại với ông nội con đã. Đúng là buồn ngủ gặp chiếu manh, sướng thật. Gia đình này nhất định phải phân. Vận may cũng nhất định phải cướp. Có lẽ đối với người khác, Thành Phúc Bảo là một tai họa. Nhưng đối với cô ấy mà nói, lại đúng là một Phúc Bảo danh xứng với thực. Thành Phúc Bảo dùng công việc trên thành phố để dụ dỗ Thành lão đầu. Thành lão thái đòi phân gia. Trình Vượng Thúc giả vờ ngăn cản rồi sau đó đã thành công gây rối. Trình Vượng Thúc âm thầm bám theo Phúc Bảo, chuẩn bị nẫng tay trên vận may mới của cô ta một lần nữa. Đợi đến khi Thành lão thái và Thành lão đầu từ trong phòng đi ra,
Đã là chuyện của nửa tiếng sau. Vẻ mặt hai người nghiêm trọng, giống như có chuyện đại sự gì đó sắp tuyên bố vậy. Phúc bảo, cháu qua đây. Ông nội, những gì cháu nói đều là thật. Chính mắt cháu đã nhìn thấy, không sai một chút nào. Thành lão đầu vốn dĩ còn bán tín bán nghi. Nhưng sau khi nghe xong những lời này của Phúc Bảo, nghi hoặc trong lòng đã tan biến quá nửa. Nếu không tách nhị phòng và tam phòng ra, thì hai thân già này cũng đừng hòng được hưởng sái chút lộc nào. Mọi người lại đây một chút nào. Có chút chuyện muốn tuyên bố đây. Cha muốn nói chuyện gì vậy? Hôm qua đại đội trưởng đã thông báo rồi, bảo chúng ta sáng nay tập trung sớm để nói chuyện. Còn có việc lớn cần tuyên bố nữa. Được rồi, tôi chỉ nói vài câu tuyên bố một việc thôi. Sẽ không làm lỡ việc xuống đồng của các anh đâu. Bây giờ lại nổi giận rồi. Những người khác lần lượt cúi đầu, không dám nói nhiều. Cây lớn thì chia cành, con lớn thì chia nhà. Bây giờ các anh đều đã lập gia đình riêng cả rồi. Chị em Phương Phương cũng đã gả đi rồi. Tôi thấy cũng đã đến lúc chúng ta nên phân ra rồi. Trong sân bỗng chốc xôn xao. Mọi người bàn tán xôn xao, thì thầm to nhỏ. Không được, không thể phân ra. Sao có thể phân ra được chứ? Nếu mà phân ra, sau này tam phòng chúng con biết sống sao đây? Đúng vậy, phân ra là chuyện tuyệt đối không thể. Trừ phi chia cho nhà chúng con nhiều lợi lộc hơn chút. Lão Tam, vợ Lão Tam còn không mau kéo con bé Thư xuống. Chuyện phân ra này tôi đã quyết định rồi. Bất kể các anh có đồng ý hay không, cái nhà này nhất định phải phân. Tôi chỉ là thông báo cho các anh một tiếng thôi. Nếu các anh đồng ý, thì ta còn có thể chia thêm cho các con chút đồ. Còn nếu các con không đồng ý, thì sẽ chẳng có cái gì đâu. Lão đại, lát nữa giữa trưa tan làm, con hãy đi mời đại đội trưởng tới đây, để ông ấy làm chứng cho gia đình mình, chia cái gia đình này ra. Vâng thưa cha, con biết rồi ạ. Nói xong Thành lão đầu chắp tay sau lưng đi thẳng ra ngoài, để lại một sân đầy người nhìn nhau ngơ ngác. Trưa hôm đó, Thành hướng đông dẫn đại đội trưởng về tới cái cha. Đại đội trưởng, ông đến rồi ạ. Vợ Lão Nhị, vợ Lão Tam mau vào bếp đun nước pha trà đi. Trà là đồ hiếm đấy, chỉ khi có khách quý mới nỡ lấy ra mời. Sao đang yên đang lành lại đột nhiên muốn chia nhà thế? Ba đứa các anh nói thật xem, có phải các anh muốn chia chứ không phải ý của hai cụ không? Là ý của tôi và bà lão nhà tôi. Cây lớn thì chia cành, con lớn thì chia nhà, chúng nó cũng đều thành gia lập thất rồi. Cứ ở chung mãi cũng không tiện, chỉ bằng ở riêng ra, thỉnh thoảng vẫn có thể qua lại thăm nhau. Vậy các người muốn chia thế nào? Hai ông bà già sẽ ở với nhà nào? Chúng tôi đã tính xong, chúng tôi sẽ ở với lão đại. Lão Nhị, Lão Tam mỗi năm đưa 5 đồng tiền phụng dưỡng. Lễ Tết mang chút quà cáp qua là được. Thế còn gia sản chia thế nào? Đã nghĩ kỹ chưa? Phòng của nhà nào đang ở thì thuộc về nhà đó. Xong nồi chén bát và lương thực chia làm 4 phần. Phần của chúng tôi sẽ giao cho nhà lão đại. Đợi sang thu nhà nào tự ăn nhà nấy, tự nhóm bếp riêng. Bà nó ơi, nhà mình còn bao nhiêu tiền? Bà lấy hết ra mà chia đi. Nhà mình tình hình thế nào mà ông còn không biết sao? Làm gì còn đồng nào nữa chứ? Nếu đã không có tiền thì không chia nhà nữa. Nếu không chúng con chẳng phải sẽ chót đói sao? Đúng thế, cái gì cũng không cho mà muốn đuổi chúng con đi. Làm gì có chuyện hời như vậy? Thôi được rồi bà nó ạ, lấy tiền ra đi, toàn là một lũ nợ đời thôi. Mỗi nhà 20 đồng, chỗ còn lại là tiền dưỡng già của hai thân già này. Đừng có ai hòng tăm tia. Các phòng nhận lấy 20 đồng. Trong mắt bùng lên tia hy vọng, cuối cùng cũng có thể tự mình làm chủ rồi. Việc chia nhà cứ thế được định đoạt. Hi hi hi, cứ cười đi, cười nhiều vào nhé. Chẳng biết còn cười được bao lâu nữa đâu. Hi hi, câu duyên của vị lãnh đạo lớn đó, mình cũng phải nẫng tay trên thôi. Sau khi chia nhà, cuộc chiến tranh giành đồ đạc bùng nổ. Cái đồ gà mái không biết đẻ kia mà còn dám cướp đồ nhà tôi à? Chị mới là đồ không biết đẻ ấy, như con lợn này chiếm hố xí vậy. Vương Tuệ Phương thừa cơ dọn đồ. Thành Lão Tam thì chuẩn bị gạch xây tường để ngăn cách nhà. Chia nhà ra sống riêng, ngày tháng sẽ chỉ ngày một tốt hơn thôi. Mọi người từ lâu đã mong được chia nhà rồi. Để tao gọi mẹ xem mày còn dám mắng không.
Ái cha, sao mái nhà tự nhiên lại sập thế này? Có phải bị ma ám rồi không? Con gái à, sức của con còn nhẹ nhàng hơn cả gã đàn ông lực lưỡng như bố nữa. Hi hi. Sáng sớm hôm sau, Trình Vượng Thúc đi theo sau Phúc Bảo từ xa. Cô ta đội một chiếc mũ rơm, che chắn vô cùng kín mít, lén lén lút lút. Lần này ngày lành cuối cùng cũng đến lượt mình rồi. Cứ cười đi, lát nữa khóc không kịp đâu. Phúc Bảo vừa mới mò lên sườn núi, liền thấy một người đàn ông trung niên mặc bộ đồ đại cán, chân trượt một cái, lăn xuống hồ núi. Không, đừng hòng làm hỏng chuyện tốt của ta. Nâng tay trên giữa chừng. Tất nhiên là phải chạy nhanh một chút rồi. Đừng có mà chớp tắt thở đấy nhé. Đồng chí nhỏ, cảm ơn cháu nhé. Phiền chết đi được, giờ thì yên tĩnh rồi. Dân làng gần đó đã phát hiện ra cảnh này, liền nhiệt tình giúp đỡ. Hộ tống suốt quãng đường đến trạm y tế. Đại đội trưởng và thư ký, hai người họ vốn dĩ là đi cùng lãnh đạo đến kiểm tra. Kết quả là chưa đi được nửa đường, lãnh đạo đột nhiên thấy bụng không khỏe. Đi giải quyết nỗi buồn đã nửa nén nhang rồi vẫn chưa thấy quay lại. Lãnh đạo đâu? Không phải nói là đi giải quyết nỗi buồn sao? Sao nửa nén nhang rồi vẫn chưa thấy về? Mau, đằng kia có động tĩnh. Không lẽ đã xảy ra chuyện gì rồi? Đại đội trưởng sau khi nghe thấy tiếng bàn tán xôn xao, sau khi biết người bị thương chính là lãnh đạo. Thôi xong rồi, nếu ông ấy mà có mệnh hệ gì, cái chức quan này của tôi em là không giữ nổi nữa. Mau kéo xe bò đến đây, lập tức đưa đến trạm y tế. Không ai được phép chậm trễ. Con gái à, hôm nay đa tạ con nhiều lắm. Nếu không nhờ con cứu người kịp thời, hai người chúng ta chắc chắn sẽ gặp rắc rối lớn rồi. Đúng, con là đại công thần của làng ta, là ân nhân cứu mạng. Chuyện này tôi phải để cho toàn đại đội đều biết mới được. Lời khen ngợi của hai người họ tuôn ra không ngớt. Dù sao thì Thành Vong Thư cũng đã cứu vãn cả con đường quan lộ của họ. Đợi sau khi chủ nhiệm Lưu đã ổn định, hai người họ mang theo quà đến để cảm ơn. Thư nha đầu thật sự là anh hùng của làng ta. Khen thưởng 100 điểm công lao, còn có một ít lương thực nữa. Có khó khăn gì cứ việc nói nhé. Dạ, không có khó khăn gì đâu ạ. Ái cha, con gái thật cừ quá đi. Là ai? Rốt cuộc là ai? Tốt nhất đừng để ta biết ngươi là ai. Nếu không ta nhất định sẽ không tiếc bất cứ giá nào để giết ngươi. Sau khi xuống núi, kẻ đó nghe tin người cứu mạng lại là Thành Vong Thư. Không thể nào. Chắc chắn chỉ là trùng hợp thôi. Cái con nhỏ hèn hạ đó làm sao có thể đối phó với mình chứ? Lần này coi như ngươi mạng lớn. Nhưng đồ của ta không phải muốn lấy là lấy đâu. Kiếp trước ta có thể dìm Thành Vong Thư xuống vũng bùn lầy, thì kiếp này ta cũng có thể làm được như thế. Mà Thành Vong Thư về chuyện này hoàn toàn không hay biết. Cho dù có biết, cô cũng chẳng hề bận tâm.